Câu chuyện tình 7 năm của Tiêu Chiến và Dương Tử đầy sóng gió, nhưng làm thế nào hai người đã có được bước ngoặt đáng kinh ngạc như vậy? Câu trả lời nằm ở những quy tắc bất thành văn của ngành giải trí. 7 năm trước, hai diễn viên chính của Lời thề tình yêu đều đứng trên sân khấu của các lễ trao giải lớn. Tiêu Chiến phá vỡ định kiến về các ngôi sao thần tượng bằng ánh mắt biểu cảm, trong khi Dương Tử giành được sự yêu ái của nhiều lễ trao giải nhờ kỹ năng diễn xuất đa dạng. Việc họ tập trung vào chất lượng hơn là scandal và sự tận tâm với công việc chứng minh rằng trong ngành giải trí đầy biến động, diễn xuất vững chắc là con đường bền vững nhất. Nhắc đến Tiêu Chiến và Dương Tử, tôi nhận thấy một hiện tượng đặc biệt thú vị. Khi họ hợp tác trong Lời thề tình yêu 7 năm trước, ai có thể tưởng tượng rằng cả hai sẽ đứng trên sân khấu của các lễ trao giải lớn ngày hôm nay. Sau khi quay phim, họ đi theo những con đường riêng, không có bất kỳ chiến dịch marketing chung hay nỗ lực liên tục để giữ vững vị thế. Họ chỉ đơn giản tập trung vào diễn xuất, và kết quả là cả hai đều đạt được thành công lớn. Cá nhân tôi thấy Tiêu Chiến khá thú vị. Vụ việc 227 đã gây ra một làn sóng phẫn nộ lớn, bất cứ ai khác hẳn đã gục ngã từ lâu, nhưng anh ấy vẫn im lặng và tiếp tục quay phim. Tôi đã xem vài tập phim sao huyền thoại Tây Tạng sau hồi đó, và diễn xuất của anh ấy thực sự đáng chú ý. Ánh mắt của anh ấy thể hiện cảm xúc rất tinh tế, khác hẳn với kiểu diễn xuất mắt to tròn thường thấy của nhiều ngôi sao nổi tiếng. Một đề cử giải Kim Ưng cho nam diễn viên chính xuất sắc nhất, ai dám mơ đến điều đó vào thời điểm đó. Việc một ngôi sao nổi tiếng có thể vượt qua ngưỡng cửa của một giải thưởng chính thống đã nói lên rất nhiều điều. Bạn biết đấy, anh ấy là một người kỳ lạ. Anh ấy luôn rất kín đáo tại các sự kiện, không giống như một số người nổi tiếng khác, dường như muốn tạo dựng hình ảnh bản thân là trung tâm của vũ trụ. Gần đây tôi đã xem một cuộc phỏng vấn với anh ấy, mắt anh ấy sáng lên khi nói về diễn xuất, nhưng anh ấy vẫn giữ bình tĩnh khi thảo luận về các chủ đề khác. Điều đó khá hiếm, diễn viên nào ngày nay lại không muốn được chú ý nhiều hơn. Anh ấy không đi theo con đường đó, anh ấy tập trung vào công việc của mình. Và rồi còn Dương Tử nữa. Tôi đã theo dõi cô ấy từ phim Sao ở nhà với con cái sao. Cô bé Tiểu Hành ngày nào giờ đã có thể tự mình gánh vác một bộ phim. Tôi đã xem Sao Cây Sự Sống sao và Sao Vẻ Đẹp Đồng Xứ sao. Cô ấy có thể diễn tốt cả phim tình cảm hiện thực lẫn phim cổ trang. Khả năng diễn xuất của cô ấy thật đáng kinh ngạc. Nhiều diễn viên chỉ đóng một loại vai trong suốt sự nghiệp, nhưng cô ấy thì khác. Cô ấy dám thử sức với mọi thứ, và quan trọng nhất, cô ấy mang đến điều gì đó đặc biệt cho mỗi vai diễn. Trở thành đại sứ cho giải thưởng Bách Hoa không phải là điều dễ dàng, nó đòi hỏi sự công nhận rộng rãi. Tôi từng tự hỏi tại sao một số người nổi tiếng, dù đã quảng bá rầm rộ, vẫn không thể nổi tiếng, trong khi Dương Tử lại nổi tiếng một cách tự nhiên như vậy. Rồi tôi nhận ra, cô ấy lớn lên trên phim trường, chứng kiến tất cả, và tâm lý của cô ấy đã rất ổn định. Những người cố tình tạo dựng hình tượng dễ bị khán giả nhận ra, chính hình tượng tự nhiên, không giả tạo mới là điều mọi người yêu thích. Thẳng thắn mà nói, ngành giải trí ngày nay nông cạn đến mức nào. Bất kỳ chủ đề nào cũng có thể được thổi phồng trong nửa tháng, và mọi người gần như sẵn sàng phơi bày toàn bộ đời tư của mình. Ngược lại, Tiêu Chiến và Dương Tử hầu như không vướng vào scandal nào. Hãy tưởng tượng họ tự kỷ luật đến mức nào. Không phải là họ không có cuộc sống riêng, mà họ biết nên chia sẻ điều gì và không nên chia sẻ điều gì. Ý thức về ranh giới của họ vô cùng rõ ràng. Tôi nghĩ cả hai đều có một phẩm chất chung, một tâm thế vô cùng minh mẫn và sâu sắc. Hãy nhìn thái độ của Tiêu Chiến đối với tiền bối. Anh ấy luôn lịch sự và nhã nhặn, không hề có chút kiêu căng nào của một thần tượng điển hình. Dương Tử, khỏi phải nói, đã hoạt động trong ngành giải trí từ nhỏ và chưa bao giờ kiêu ngạo dù có bất kỳ cơ hội nào. Kiểu người này không phải là thứ được đóng gói, mà là điều vốn có trong tính cách của họ. 7 năm không phải là thời gian dài, nhưng đủ để bản chất thật của một người được bộc lộ.
Một số diễn viên vô cùng khiêm tốn khi mới nổi tiếng, nhưng một khi họ thực sự tỏa sáng, bản chất thật của họ sẽ lộ ra. Ngược lại, Tiêu Chiến và Dương Tử ngày càng trở nên ổn định hơn. Đôi khi tôi nghĩ, sẽ tuyệt vời biết bao nếu ngành giải trí toàn những người như thế này, tất cả đều tập trung vào diễn xuất và tránh xa những chuyện lùm xùm. Người hâm mộ cũng rất thú vị. Những người hâm mộ họ chủ yếu bị thu hút bởi tác phẩm của họ, chứ không phải theo kiểu sùng bái thần tượng một cách mù quáng. Tôi đã thấy một số bình luận của người hâm mộ, chủ yếu là phân tích nhân vật và chi tiết diễn xuất, rất ít những bình luận cuồng nhiệt kiểu anh ấy đẹp trai quá, hay chị ấy xinh đẹp tuyệt vời. Điều này cho thấy điều gì? Nó cho thấy khán giả đã trở nên lý trí hơn và không còn tin vào những công thức thần tượng rỗng tuếch nữa. Tuy nhiên, cả hai đều không dễ dàng đạt được vị trí hiện tại. Tiêu Chiến đã vượt qua những dông bão lớn và Dương Tử cũng từng trải qua những giai đoạn chững lại trong sự nghiệp. Cả hai đều kiên trì nhờ sự chăm chỉ và cống hiến hết mình. Thành công hiện tại của họ không tự nhiên mà có, nó được tạo nên từ tiền bạc và sự nỗ lực thực sự. Ngày nay, ai mà không muốn nghỉ ngơi trên chiến thắng. Nhưng những người thực sự tham vọng sẽ không bao giờ ngừng phấn đấu. Điều tôi ngưỡng mộ nhất ở họ là thái độ không dựa dẫm vào sự nổi tiếng. Họ không kiêu ngạo khi nổi tiếng, cũng không hoảng loạn khi bị chú ý. Họ chỉ tập trung vào làm những gì họ cần làm. Điều này gần như là một điều bất thường trong ngành giải trí, nhưng chính điều bất thường này đã giúp họ tiến xa. Những người nổi tiếng dựa vào sự thổi phồng và chiêu trò sẽ nhanh chóng nổi lên và lụi tàn, cuối cùng chẳng để lại gì. Tóm lại, khán giả không ngốc. Họ biết ai có tài năng thực sự và ai chỉ là khuôn mặt xinh đẹp. Tiêu Chiến và Dương Tử đã chứng minh một điều trong suốt 7 năm, diễn xuất tốt không bao giờ là một sai lầm. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng có bao nhiêu người thực sự có thể sống theo nó? Hầu hết mọi người đều theo đuổi tiền bạc và danh vọng nhanh chóng, rất ít người sẵn sàng chịu đựng quá trình dài và gian khổ. Nhìn lại màn trình diễn của họ trong Lời thề tình yêu và những thành tựu của họ ngày hôm nay, con đường trưởng thành của họ thực sự truyền cảm hứng. Không có đường tắt, không có cơ hội, họ đã leo lên con đường này từng bước một. Đây là những diễn viên thực sự đáng kính, không dựa vào ngoại hình, không duy trì sự nổi tiếng bằng chiêu trò quảng cáo, mà để tài năng tự nói lên tất cả. Bạn thích tác phẩm nào của họ nhất? Cá nhân tôi nghĩ hai người này còn cả một chặng đường dài phía trước. Nếu họ tiếp tục phát triển như thế này, họ thực sự có thể trở thành hình mẫu cho cả một thế hệ.